Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình gửi đến các bạn cái món bánh ít trần hay là gọi là bánh niếp. Một món bánh ăn ngon, dẻo, mềm. Bánh thì hấp lên không có bị chảy xệ nè. Ăn cùng với nước mắm chua ngọt, thêm một chút xíu rau nữa. Ăn no bụng luôn mà không có thấy ngán. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị đây 100g đậu xanh. Các bạn vào rửa cho sạch, ngâm nước vài tiếng cho nở. Cho vào trong nồi, mình thêm nước vào để nấu. Nấu cho đậu sôi lên thì khi mà đậu sôi sẽ có bọt, các bạn sẽ hớt phần bọt này. Rồi cái mình để lửa nhỏ và mình nấu cho đậu nó chín, nó cạn nước lại nha. Tiếp theo phần nhân mình có ở đây một gốc tư củ sắn hay là củ đậu. Chút xíu cà rốt. Nấm mèo ngâm nước cho nở ra, hành tím và tỏi chút nữa mình băm. Hành lá. Bên đây thì mình có thịt nạc xay, mình dùng thịt vai heo nha. 2 muỗng canh tôm khô ngâm nước cho nở mềm. Rồi bây giờ sẽ đi cắt phần củ sắn. Củ sắn thì các bạn cắt ra những cái lát mỏng mỏng. Xong rồi cái mình cắt cho nó sợi dài dài lại. Cắt hạt lựu nhỏ nhỏ nha. Phần nhân thì mình phải làm cho nó nhuyễn thì ăn nó mới ngon. Cà rốt cũng vậy luôn, các bạn cũng cắt lát mỏng. Hoặc là các bạn cho vào trong cõi mình xay cũng nhanh nữa. Sắc thì phải sắc cho đều để nhân nó mới chín đều. Nấm mèo cũng rửa cho sạch, rồi cái cũng sắc nhỏ nhỏ lại. Tiếp theo là hành lá. Các bạn cũng sắc nhỏ, hành lá thì chút nữa mình sẽ nêm vào trong nhân cho phần nhân của mình nó thơm ngon. Quay trở lại nồi đậu xanh, mình nấu lửa nhỏ khoảng 15 phút. Bây giờ sẽ đi xào nhân nha. Mình cho phần hành tím và tỏi vào trong 2 muỗng canh dầu. Phi cho nó vàng thơm thì mình sẽ cho thịt vào. Các bạn xào cho phần thịt này nó săn và nó rời ra. Khi thịt nó đã săn thơm thì mình cho củ vô. Xào ở mức lửa trung bình nha. Mình xào sơ qua vậy là được rồi. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho tôm khô vô. Mình sẽ cho nấm mèo nè. Xào sơn cái nữa rồi lấy đậu xanh mình cho vô nha. Đậu xanh nó cạn nước là được à. Cho vô mình xào cho nó quyện lại. Nhân này thì phải có đậu xanh và thịt ăn nó mới ngon. Các bạn dùng cái phần đậu xanh nó mình nấu lên cho nó chín mềm, không có cần phải khô ráo đâu. Rồi mình xào một chút nó sẽ khô lại. Mình sẽ nêm vào đây muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm, muỗng cà phê muối, muỗng canh dầu hào. Rồi bây giờ sẽ đảo đều lên nha, cho gia vị nó thấm đều vào trong nhân. Các bạn xào sơ qua nữa là được rồi. Phần nhân của mình nó sẽ khô ráo và nó không có bị ướt á. Tiếp theo thì cho hành lá sắc nhỏ vô. Cũng đảo sơ qua rồi cái mình lấy tiêu mình cho vô nha. Khi mà cho tiêu vô thì các bạn tắt bếp đi. Rồi mình đảo sơ nữa là được à. Nếu mà nhân có hơi ướt thì các bạn đảo thêm chút. Còn thấy nó khô và nó quyện vậy là được. Sẽ chờ cho nó nguội. Mình dùng ở đây 500g bột nếp, 450ml nước sôi. Thì mình để cho nó nguội bớt còn khoảng 50 độ. Bên đây thì nửa muỗng cà phê muối. Rồi sẽ pha bột luôn nha. Các bạn cho hết bột nếp vô. Mình cho muối vô luôn nè. Trộn sơn cái. Bột nếp thì mình không có cần phải nước sôi, cho nên là các bạn nấu sôi xong rồi cái mình gót ra cái ca mình để cho nó nguội bớt. Còn ấm ấm mà mình sờ vào mình thấy uống được là được nha. Rồi cái trộn sơ qua rồi mình cho thêm nước, đừng có cho hết một lần thì bột nó thấm không đều. Mình cho từ từ vậy nè. Với cái lượng nước này thì mình thấy nó vừa với cái bột nếp này. Còn tùy thuộc vào bột nếp các bạn dùng nữa. Thì mình thấy cái lượng nước cho vào bột nó sẽ ít hơn chút xíu là nó vừa. Rồi mình nhồi đều lên nè. Thấy bột nó dẻo ha. Và nó quyện vậy nè. Nó không có bị khô quá. Thêm vào trong bột muỗng canh dầu ăn. Rồi cũng nhồi đều lên nữa là được à. Bột nếp thì mình cần nước ấm. Cho thêm dầu để giúp cho bột nó dẻo mềm, không có bị dính. Nhồi sơ qua thì mình để khoảng 5 phút là được. Bây giờ thấm dầu vào trong tay. Các bạn sẽ đi bắt bánh luôn.
nhồi đều lại một cái nữa rồi cái mình bắt bánh. Nếu mà trong bột mà các bạn thấy có hơi khô á thì mình cho thêm chút xíu nước ấm nữa nha. Còn nếu mà trường hợp các bạn làm nó hơi nhão thì mình cứ cho thêm chút xíu bột nếp là được à. Làm bột thì cũng dễ, không có khó đâu. Mình sẽ lấy một cái viên bột vừa phải thôi, dàn mỏng ra. Rồi mình sẽ múc trực tiếp cái phần nhân lên trên để gói luôn, không có cần phải vo nhân trước đâu. Làm vậy cho nó nhanh nha. Phần nhân của mình rất là quyện dẻo, không có bị rời rạc thì vô phần bột nó mới ngon. Túm đều lại, đừng có cho nó ló nhân ra bên ngoài là được à. Rồi, thấm chút xíu dầu vào cái tay, rồi cái mình lăn cho nó tròn lại, lót lên miếng giấy hoặc là miếng lá chuối. Miếng giấy ở đây thì mình dùng miếng giấy nến. Mình cứ cho nhân vào. Cái phần bột đó, nó sẽ nhiều hơn cái lượng nhân để mình bao phủ cái phần nhân. Nó không có bị ló ra bên ngoài thì cái bánh của mình nó tròn trịa, nó đẹp hơn. Nó sẽ không có bị chảy xệ nha. Rồi các bạn làm tương tự những cái bánh còn lại cho hết. Làm xong thì mình được 14 cái bánh. Rồi bây giờ sẽ bắt lên trên bếp đi hấp luôn. Mình bắt sẵn nồi nước sôi á. Nước đã sôi thì mình hấp 15 phút với lửa trung bình. Rồi bây giờ sẽ đi làm nước mắm luôn nha. Công thức nước mắm thì mình để trên màn hình. Các bạn cho thêm tỏi ớt vào khi mà nước mắm đã nguội. Quay trở lại nồi bánh. Mình hấp 15 phút với lửa trung bình thôi, đừng có hấp lớn quá nha. Lửa lớn quá thì nó bị chảy xệ phần bánh. Hấp bánh xong thì các bạn sẽ lấy bánh ra. Đậu xanh nấu chín nè, cho lên trên mặt bánh. Rồi thêm một chút xíu dầu hành. Bánh đã làm xong thì có cái độ dẻo, mềm. Mình cho thêm là giá trụng nè, dưa leo sắc nhỏ, một ít rau thơm. Cuối cùng là chan thêm nước mắm chua ngọt lên. Món ăn đi kèm không thể thiếu chính là nước mắm. Tăng thêm hương vị thì mình cho thêm rau. Ăn vậy thì nó không có bị ngán. Và nước mắm các bạn làm chua chua ngọt ngọt, đừng có quá mặn thì ăn nó sẽ ngon hơn. Bánh rất là ngon luôn các bạn, dẻo mềm ngon. Cái cách làm này thì không có cần phải cho thêm khoai lang vào trong bột. Mình dùng cái loại bột này thì mình thấy cái vỏ bột nó mềm dẻo. Và ăn nó quyện chung với phần nhân mình ăn rất là đậm đà luôn á. Một món bánh dân dã dễ làm mà rất là ngon luôn. Thì mời các bạn mình cùng thử nha, cho gia đình thưởng thức. Đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ các video ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.